Năm nay dịch bệnh không đi xin kẹo vui như mọi năm, nên các con và Vân bày ra cho có không khí Halloween. Anh ba nhà Vân thích làm thủ công, nên hai mẹ con cùng làm con ma bằng giấy. Anh ba rất khoái. Vậy là đã có chút không khí Halloween trong nhà rồi. Đồ ăn vặt cho các con hôm nay Vân sẽ dùng ớt chuông màu cam này. Chọn trái có đáy, có 4 rãnh hay 4 cái u cao lên như thế này là giống cái, có vị ngọt nên ăn sống ngon hơn. Trái nào đáy chỉ có 3 rãnh hay 3 cái u lên như thế này là giống đực, có vị đắng hơn một tí và ít ngọt nên dùng để xào nấu ngon hơn là ăn sống. Trái này có 4 u nhô lên, Vân sẽ chọn nó. Vậy ha, ăn sống thì chọn trái có 4 u nhô lên bên trái. Nấu ăn thì chọn trái có 3 u bên tay phải. Ngoài ra Vân cần gói bánh mì cây này để làm cái chổi phù thủy. Vân chọn loại to này để làm cái chổi to. Vân dùng con dao nhỏ này để lấy phần cuốn ra. Cắt một vòng xung quanh cuốn vậy ha. Khi lấy cuốn ra thì hột sẽ theo ra hết như thế này. Trái giống cái nên có nhiều hột hơn. Nếu có phần ruột mềm nào sót lại thì làm cho sạch, vì phần này ăn mềm èo không có ngon. Làm sạch sẽ bên trong vậy ha. Vân sẽ khoét 3 cái hình tam giác trên trái ớt chuông để làm mắt và mũi. Bố trí 3 cái tam giác sao cho cân đối, miễn sao nhìn vào là các con biết ngay đó là mắt và mũi ha. Vân dùng mũi dao để vẽ dáng cái miệng có răng súng trước. Vẽ trước như thế này rồi mới cắt sẽ dễ hơn vì có thể điều chỉnh. Khi cắt rồi lỡ không cân đối thì không sửa được nữa. Vẽ dáng cái miệng rồi, giờ Vân khắc răng súng. Thích còn mấy cái răng súng thì cắt chừa lại bấy nhiêu cái. Xong rồi cứ cắt theo đường vẽ là sẽ khoét ra cái miệng cười, ló răng súng. Chỉ cần con dao nhỏ có mũi nhọn một tí là có thể khắc được rồi các bạn. Bởi vì cái mặt cười ló răng súng này đơn giản chứ không cầu kỳ như khắc dưa hấu ngày Tết chẳng hạn, nên không cần dùng bộ dao cắt tỉa chuyên nghiệp đâu. Xong rồi Vân xếp rau củ vào. Dưa leo, cần tây Vân cắt có độ dài sao cho khi xếp vào trái ớt chuông nó vẫn còn cao hơn một chút như thế này cho dễ lấy ăn. Cà rốt trái nhỏ nên xếp lên trên cùng. Rồi đến rau thơm. Rau thơm vừa làm trang trí mà còn giúp các con học thêm mùi vị nữa. Rồi các con ăn được và thích lúc nào không hay luôn. Ta-da! Bây giờ Vân chuẩn bị 2 cọng ngò này để cột 2 cái chổi phù thủy. Vân cắt bỏ lá đi, chỉ lấy phần cọng cứng. Bỏ vào lò vi sóng hâm nóng 10 giây. Mười giây là cọng ngò mềm và dai ra dễ cuốn rồi. Như thế này là được. Hoặc dùng hành lá chần sơ qua nước nóng cũng được ha. Vân dùng Swiss cheese cho dễ cuốn lại thành cái chổi. Hoặc dùng giò lụa của Việt Nam mình, hoặc dùng ham kẹp bánh mì của Mỹ cũng được ha. Nhà có gì dùng đó càng tốt. Dùng bánh mì cây này làm cán chổi. Cuốn lại nè. Bánh mì cây này Vân thấy con nít người lớn đều thích và phổ biến, chợ nào cũng có bán. Dùng cọng ngò đã làm mềm trong lò vi sóng 10 giây cột lại. Có rau xanh cho chất xơ và vitamin, phô mai cho đạm và canxi, bánh mì là tinh bột cho thêm năng lượng
vậy là quá tốt cho một bữa ăn giữa buổi của các con cả nhà ha. Xong cái chổi phù thủy rồi. Con nít rất dễ bị lôi cuốn với màu sắc bắt mắt và hình dạng ngộ nghĩnh, nên nhiều lúc chỉ vì tò mò và thích thú mà các con ăn tới và ăn ngon lành. I want more mint. You want more mint? Bạn nào muốn tập các con ăn được nhiều loại rau xanh, thử kết hợp rau củ có nhiều màu sắc, mùi vị và hình dạng vui thử xem ha. Vân thấy nó rất là hiệu nghiệm đó. Các con Vân thích chấm rau với sốt ranch để ăn, hoặc chấm với bơ đậu phộng cũng ngon nếu không bị dị ứng, hoặc chỉ ăn không. Rau rất là ngọt rồi, ăn không vẫn rất ngon. Các bạn đừng quên bấm like và share để ủng hộ Vân và các con ha. Vân xin cảm ơn và hẹn gặp lại.